Con viết bài thơ khóc bác khi mới 25 tuổi đời, nay lại viết bài thơ nhớ bác. Con đã ở tuổi 70, ngày ấy trên đất Việt mình biết bao người già hơn Hồ Chí Minh vẫn gọi người là bác, biết bao người thọ hơn Hồ Chí Minh vẫn gọi người là cha già dân tộc. Con đã xem, đã học rất nhiều sử sách của thế giới bao la. Con đã nghe rất nhiều bài hát lời ca, nhưng chưa thấy vị lãnh tụ nào như bác. Trong cuộc đời, người đã phải mặc 2 triệu bộ áo quần rách nát, đã chết 2 triệu lần trong nạn đói năm 45 khi con mới sinh ra, nên vẫn gửi sữa cho trẻ thơ, gửi lụa cho cụ già, và cứ 3 ngày lại nhịn một bữa, dành gạo cho những người dân đói khổ. Người đã khóc khi nói về bao người con ưu tú chết oan trong cải cách ruộng đất sửa sang, và người đã rạng rỡ nụ cười, giọng cánh tay phát kẹo ôm hôn trẻ thơ trong rằm Trung Thu ngày Tết. Đôi tay ấy đã bao lần khuất đất, làm mưa tưới cây, tát nước cầu dai, sống lại bao đồng rộng sâu dài. Bàn tay ấy đã vung que nhạc trưởng cho dân hát kết đoàn đi tới tương lai. Ôi, đã có rất nhiều trang thơ bài hát về người của rất nhiều nghệ sĩ chuyên và không chuyên trong ngoài nước. Bài nào cũng hay, toàn dân cùng hát. Trên thế giới này còn nơi nào có được cuộc đời một con người trong sáng như sao băng, hấp hối rồi người vẫn chối chăng. Đem tất cả tiền gửi của tôi mua nước ngọt cho bộ đội phòng không giải khát. Ôi nước ngọt tựa dòng thơ bác gửi chúc Tết phút giờ chuyển giao. Uống nước bác cho năm nào lòng con mát rượi, nghẹn ngào lệ rơi. Tài sản bác dành cả đời cho con tất cả, thành thơ bác về. Một lãnh tụ khi ra đi, ngoài rạng rỡ gian sang, người chẳng giữ lại gì, nhưng cuối cùng vẫn để lại một tài sản lớn lao diệu kỳ là muôn vàn tình thân yêu cho toàn đảng, toàn dân và các cháu thanh thiếu nhi bộ đội. Mùng 2 tháng 9 năm 45, năm nạn đói, bác khai sinh nước Việt Nam. Và 24 năm sau, cũng mùng 2 tháng 9, trong mưa tuôn, cả nước Việt Nam lại tiến đưa bác về với Lenin, Engel, Karl Marx. Ôi lịch sử linh thiêng dùng mình, dùng lặng 4.000 năm hãy về đây chứng kiến phút giây này, để
45 năm sau, cũng mùng 2 tháng 9 năm nay, con lại viết bài thơ nhớ bác.